Bật lửa mày. Anh có bật lửa? Gì con? Bật lửa không? Không. Ngọc Anh ấy. Ngọc Anh ơi. Ngọc Anh ơi. Bật lửa đâu rồi? Đéo dám vào. Khói mù. Đây rồi, chấm đi. Đây là quả cối cho cái kia. Đến rồi, chấm đi. Đi, đừng đáp quả này đi mẹ. Đáp quả này nó bay vào người ấy thì cơ mẹ ngu người. Đừng đớt quả đấy đâu. Đáp quả kia, đáp vào ruộng ấy. Có cần hay pin ạ? Còn Bảo đứa trẻ con cái tránh xa ra. Anh Tuấn này, bảo mấy đứa trẻ con xa xa ra. Làm ăn gì à? Làm ăn gì à? Chấm đi. Thôi, để không phá. Thôi, từ từ.